Chào các bạn, kênh YouTube 999 món ngon và website 999món ngon.com. Hôm nay xin được chia sẻ với các bạn cách làm một món sườn sốt mận chua ngọt. Là một món khá là lạ miệng và cũng rất là dễ làm. Để thực hiện món sườn sốt mận chua ngọt, chúng ta cần chuẩn bị các nguyên liệu: sườn rẻ 500g, hành tỏi mỗi thứ một củ, gia vị gồm có 2 thìa hạt nêm, 3 thìa bột năng, một chút dầu ăn, 2 thìa đường, 1 thìa nước mắm và nước sốt mận. Chúng ta cần một bát con. Đấy. Hành mùi trang trí. Cách làm: chúng ta cho sườn vào nồi hoặc là chảo, đổ nước sấp mặt sườn, đun lửa to cho đến khi mà sườn sôi. Đấy, thì chúng ta đun tiếp 2 phút. Thì sau đó rồi thì chúng ta cho sườn ra rửa sạch lại. Đấy, thì như vậy là khử hết cả những cái hôi của sườn. Sau đó chúng ta cho sườn vào một cái nồi mới. Đấy, vào một nồi nước mới, cũng đổ sấp mặt sườn và đun cho lửa to cho đến khi mà cạn còn lưng con bát nước. Đấy, thì chúng ta gắp sườn ra đĩa và giữ lại nước luộc sườn. Khi mà sườn đã ráo nước thì chúng ta cho bột năng vào, đảo đều. Đấy, chia bột ra làm 2 lần đảo, như vậy thì sườn sẽ bám được nhiều bột hơn. Sau đó thì chúng ta cho bắc chảo này, chúng ta đun nóng dầu rồi cho sườn vào chiên vàng 2 mặt. Đấy, chúng ta lấy một nửa bát con nước luộc sườn pha với siro nước mận, sốt mận, gia vị, một chút nước mắm, đường tùy khẩu vị gia đình mà chúng ta tùy chỉnh, có thể cho thêm ớt nếu mà ăn cay. Đấy, số hành tỏi còn lại thì chúng ta cho vào phi thơm. Sau đó chúng ta đổ sốt vào, sốt đã trộn vào, đun sôi. Đấy, rồi từ từ cho sườn vào, đảo đều để làm sao cho sườn ngấm đủ sốt. Đấy, đến khi mà nước sốt bám đều, cạn và bám đều vào sườn, tạo thành ra một màu cánh gián óng ánh nhạt. Đấy, cánh gián nhẹ óng ánh là được. Đấy, thì các bạn lưu ý là món sườn sốt mận này chúng ta có thể thay sốt mận bằng me hoặc là các loại hoa quả có vị chua như là táo, dứa. Đấy, thì chúng ta tiến hành lấy nước ép, nước sốt của nó, chế biến cũng rất là ngon. Thực tế thì gia đình chúng tôi đã làm với cái nguyên liệu là dứa thì cũng rất là hấp dẫn. Đấy. Chúc các bạn thành công và ngon miệng. Chúng ta cũng có thể like, share, comment, subscribe, tức là thích, chia sẻ, bình luận và đăng ký kênh YouTube của chúng tôi để những món ăn này có thể được lan tỏa tới với nhiều chị em phụ nữ hơn, mang niềm vui tới cho nhiều chị em hơn trong việc chuẩn bị bữa cơm gia đình và làm cho chị em chúng ta luôn luôn thoải mái, hạnh phúc với công việc nấu nướng, nội trợ. Để tìm được công thức cho những món ngon khác, chúng tôi mời các bạn ghé thăm website 999món ngon.com hoặc kênh YouTube 999 món ngon. Kênh này các bạn sẽ thấy được những công thức để nấu được những món ăn cho bữa cơm gia đình của chúng ta, với đầy đủ các cái hướng dẫn rất là đơn giản, dễ làm, dễ nấu. Từ đó để chúng ta tìm được, chị em chúng ta tìm được niềm vui trong việc chuẩn bị bữa cơm gia đình cho những người thương yêu của chúng ta. Chúc các chị em thành công. Cảm ơn mọi người.